After the microphone. Open the microphone. Ok cô. Yeah. Rồi. Yeah, okay. Are you still in bed? Do you in bed now? On the bed. I bet you have just wake up. Yeah. Today we learned it 2 and 3, right? Shit. One thing that makes you better friend. Okay, you read first. Okay cô. Do you ever do this? Be Hannah excited that's on episode of your show. Youth and Consequence come out on YouTube Red on March 7th. But until March 7th, when you came in on episode of Youth and Consequence on YouTube Red. I am talking about when a friend because their problems with you. Do you immediately say, oh, you know what you should do? I've not recently that I have a pattern. I offer unsolicited notice. I've noticed recently that I have a pattern. I offer unsolicited advice on the time when my friends have problems, and I know the intentions are good because when we see someone we care about suffering, our impulse is to like help and to fix and to give them anything they need. But the more that I do this, the more withdraw with my friend become. Their eyes glaze over. They shut up note automatically. There is this one put up between us. So I decided to try not giving my any advice unless it was specifically asked of me, and it made me realize how just how much I wanna do that all the time, even in tiny little ways. Little way. Have you tried yoga? Yoga. Oh, I just saw
Yoga. Yoga. Oh, I just saw a great TED talk on that. I sent it to you. I had the same exact problem. Let me tell you what I did. You know, you should really, you should really try yo- Yoga. yoga, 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 Yoga. Yoga. yoga, Go. Yoga. Ờ. yoga, Yoga. G. Ấy. Không phải. yoga, yoga, Yoga. yoga. Yes. But I resisted the temptation to solve all of my friends' problems and instead was trying to realize explore their feelings by asking them questions like, how does that make you feel? Well, that sounds really hard. How are you handling it? You totally understand why you are upset. What do you think? What do you think you are gonna do? My conversations become so much more engaging and this and fulfilling instead of the feeling like I have to fix anything. I just let myself become sounding board for wherever someone were Whatever feeling someone was feeling. and whatever someone were feeling and really try to explore that. And my friendships changed dramatically. They felt more loving, more personal, and more open. Now I have this one friend who is a conversational Now Chris. narcissist, Okay. Now Chris it. nice, Narcissist. narcissist. It's like more matter what you said, what you say. He will bring a conversation back his himself Himself. himself. And I used to hyper a lot of resentment for it, but it's you know it's one of the annoying Annoying. annoying annoying nghĩa là gì cô nhỉ? Phiền. Phiền phức. Dạ, Phiền phức. tiềm thức. Dạ, Phiền phức á. dạ, tiềm thức. Không phải tiền mà là Ờ, phiền. tiềm thức. Không. Làm phiền ai đó. Không. Nói xong ngoài. Hiểu không? Phiền nhá. Đó. Quicker and flaws Quirks and about flaws. Annoying quirks and flaws. quirk, Quirks. quirk, quirk, Quirks quirk, and flaws. quirk and flaws about a person that you know that you just short of the put up is with because you love them. So I thought
implementing this with him were going to be particularly interesting, and I thought that we would dive so deeply into his problems, and I would let him express everything they was feeling about very just single thing that he had to say, and would keep the spotlight on his to the point. Just he short of like ran out of the stop to say he about himself, and then would turn the conversation to me and be fully present with me, and let me talk about my problems because he's been short of the span. Now maybe you are not like me and you are not the person who offer unsolicited advice all the time. But let me advise you to try this out with your next conversation. Maybe in the next couple of conversations, see how it goes. Be fully present. Be really engaged with the person and not thinking about how you are going to report. I learned many fascinating things, and a lot of my relationships become deeper and more amazing because of it. I am Anna Kana. Stay right here for the restaurant message. Đọc là Thế cụm rồi này. cô ơi. Ok. Đọc là cụm này. Đừng đến đây không dừng nhé. Đây này. Fascinating Oh, things. fascinating things. Fascinating things. Nó là cái này đến đây. Fascinating things. Đã tin được rồi, thing. Phát âm khó. Câu cái này nó là đỉnh từ. Để đây. Những cái điều mà thú vị. Thú vị tuyệt vời. Thì nó phải để đây. Thì nó phải để còn nữa. Đây là of those annoying quirks and flaws about a person that you love, you just suddenly hurt is because you love them. Quirks and flaws. Quirk and flaw. Quirks là những cái gì? Quirk. Mà nhìn quen lắm như kiểu con sóc ấy. Cái gì là sốc? Things, quirks and flaws là những cái tính xấu và những cái thiếu sót của một người. Thiếu sót. Thì bạn nên chấp nhận nó bởi vì là bạn yêu họ.
Những thời hư tật xấu và những thiếu sót của họ. Nhưng mà về bạn yêu điều đó. về con người, cái mà bạn yêu điều đó là được sắp xếp phía trên này, phải đặt phía trên này. The source của đó. Bạn You chỉ just sắp xếp cao hơn. Bởi Bởi vì bạn yêu họ. Chấp nhận họ, bạn hãy chấp nhận người vì vậy yêu người khác thì tật xấu. Conversational, narcissistic. Conversational narcissist. Cái gì, cuộc hội thoại gì đấy? Không phải cuộc hội thoại, từ từ gọi rồi. Now I have this one friend. Có một người bạn này who is our, người mà là một người gì đó. Cái gì cả đâu này. Là một người thích. Bây giờ tôi có một người bạn, người mà. Người bạn như thế này, người mà là một người thích nói chuyện. Conversational narcissist, một người thích nói chuyện. Là một người thích nói chuyện. Cái này nó sử dụng nguyên trong một cụm luôn rồi, luôn đi cùng nhau. Đúng rồi. Conversational. Conversation là nói chuyện với nhau, với thành conversation. Đúng rồi. It is a pronunciation. Hay. I offer unsolicited advice. Unsolicited có nghĩa là tự nguyện hoặc là không được yêu cầu, kiểu khuyên những kiểu người ta không yêu cầu là khuyên đấy, nhưng mà kiểu tự khuyên người ta ấy. Xong rồi thì là có vấn đề, khi mà người ta có vấn đề thì phải khuyên người ta ấy, nhưng mà không được yêu cầu kiểu đấy. Hay là hay như kiểu là người ta hay không thích, kiểu hay bao đồng. Từ impress. Our impulse is to. Và tôi biết những cái intention thì thực sự là tốt, bởi vì khi mà chúng ta nhìn thấy một ai đó, chúng ta thường quan tâm nhiều hơn. Quan tâm về những cái bên ngoài, sự phơi. Our impulse. Our impulse. Our impulse. Our impulse. Nó mình nói chậm. Our impulse. Pulse. Nó là power. Yeah, our impulse is to like help and face and to give them anything they need. Và tên này cũng là tính từ đúng không? Cái gì? Our là phải là danh từ cái gì của chúng ta. Ví dụ like nhận to fix là sự nhiệt tình của chúng ta và sự bốc đồng của chúng ta.
thôi thúc của chúng ta, sự thôi thúc của chúng ta, sự sự nhiệt tình của chúng thúc ta là đẩy. giúp người ta thúc đẩy mình gọi gì là sự nhiệt tình và cái sự thôi thúc của chúng ta, như là chúng ta giúp và giải quyết, giúp và giải quyết và đưa cho họ những gì mình không cần. Người ta cần tiền cho hả? Nhưng mà cần 1 tỷ cho. 1 tỷ để đâu ra? Yoga, yoga này, yoga này. Yoga. But this is a temptation to show my friends' problem. Is that I would try to really explore their feelings by asking them question, right? Wow, that sounds really hard. Đó thực sự là một điều khó khăn. Nhưng bạn đã giải quyết nó như thế nào? Tôi Đáng nhẽ phải là tại sao bạn upset? đáng nhẽ lại phải hỏi cái câu này trước. Nó làm bạn cảm thấy như thế nào? Yeah. Wow, nó thực sự là rất là khó. Vậy bạn đã giải quyết nó ra sao? Tôi thực sự hiểu tại sao bạn đã upset. Thì là như vậy. Upset là cái feeling trong khi đó. Yeah. Bạn nghĩ bạn đang muốn làm cái điều gì? Trong cuộc hội của tôi thì trở thành nhiều hơn trong việc mà đính ước và nhiều đính đi vào, không phải kiểu nhiều vào hơn, kiểu mình nhiều vào cuộc trò chuyện á, không phải đính ước, và sâu hơn và đầy đủ hơn. Đầy đủ hơn. Fulfilling. Instead of the feeling like I have fixing, tôi có thể là Thay vì là tôi cảm giác là tôi như là tôi phải giải quyết mọi vấn đề. tôi chỉ cho phép bản thân tôi be shouting about whatever someone was feeling. Tôi chỉ cho phép bản thân tôi được tốt hơn cho những cái mà một vài người đang cảm nhận. Sorry bot rằng cho đến một người và biết lắng nghe hơn cho về những cái điều mà người ta cảm nhận. Và really này, thực sự thì cố gắng để khám phá nó. Tìm hiểu nó. Và những cái mối quan hệ của tôi đã chuyển đổi. Dramatically. Nó sẽ thay đổi tốt đẹp hơn, vui vẻ hơn. Tôi cảm thấy yêu nhiều hơn, quý bản thân nhiều hơn và mở lòng nhiều hơn. Bây giờ tôi có một người bạn thân, người mà nên thích những cái cuộc hội thoại, nó thì luôn thích nói chuyện. Là một người mà thích nói chuyện. Nó thì thích
những không vấn đề cái mà tôi nói, tức là không để ý những gì tôi nói. Anh ấy sẽ mang cho tôi những cái cuộc hội thoại, anh ấy sẽ mở cho tôi những cái cuộc hội thoại về bản thân của anh ấy. Tạo dựng nhỉ, anh ấy sẽ tạo dựng những cuộc hội thoại về bản thân của anh ấy. Và tôi thường I used to harbor a lot of resonance forwards, listener and a person yours a question. và tôi thường gì đây ta? Sao mạng này không vào được nhỉ? Harbor là khởi động, nhập vào. Hả? Hết sợ rồi. Nghỉ. Ok, bye bye. Giờ có vai teacher.